Ça, c'est le volume résiduel. Ça, c'est le volume de réserve expiratoire. Ça, c'est le volume de réserve inspiratoire. Et ça, c'est le volume courant. Đây ạ. Vous, toutes là, aujourd'hui. Đây là cái thể tích bình thường, hít vào thở ra bình thường không gắng sức gì cả. Ok. Đây là cái thở ra gắng sức á, thì nó là cái thể tích mà dự trữ thở ra đấy ạ. Còn cái phía dưới cùng này là là cái khí cặn đấy ạ. Còn đây là thể tích dự trữ hít vào đấy ạ, tức là hít vào gắng sức ấy. Còn đây là cái thở bình thường ạ. Cái tên này là gì nhỉ? Alors, regardez, là vous êtes toutes en train de respirer par le volume courant, Tất tidal cả các bạn đều volume. hít thở ra bình thường đấy, là cái thể tích này này. La première technique là du petit, je le fais souffler là, dans le volume de réserve expiratoire. Ça veut dire que je bloque le thorax et là, je le fais respirer sur son volume de réserve expiratoire. Chưa ạ? Rồi, Và kỹ ok. thuật đầu tiên là chúng ta hoạt động trên cái vùng này ạ. Ok. Ok. C'est bon? Thank you. Ok, ça c'est la première technique. Đấy là cái kỹ thuật đầu tiên ạ. Ok. Maintenant la deuxième technique. Bây giờ là kỹ thuật thứ hai ạ. Je vais, alors ça c'était la première, hein, first one. Đấy. La seconde, je vais faire souffler l'enfant de la CPT jusqu'au volume résiduel. C'est la deuxième technique. Cái kỹ thuật thứ hai chúng ta hoạt động trên toàn bộ cái vùng này luôn. C'est ce qu'on appelle la capacité vitale. Đấy là cái dung tích sống đấy ạ, bao gồm cộng 3 cái dự trữ thể hít vào và bình thường. Il va souffler de là-haut jusqu'en bas. Ça, c'est moi qui vais le faire souffler. Ok? La troisième technique, Cái kỹ thuật thứ ba ạ. c'est l'effort rapide, c'est une expiration forcée. On le fait souffler là. Expiration. Et c'est dans les volumes de réserve Hít inspiratoire. vào, hít vào. Ok? Ok. Ok. Thank you. Vậy. Alors, là j'en suis à la deuxième technique. Đây là cái thứ mấy? Toujours la main sur l'abdomen. La main thoracique. Luôn luôn là một tay để D'accord. bụng, một tay để trên. Vous laissez l'enfant inspirer profondément jusqu'à la capacité pulmonaire totale. Chúng ta để trẻ hít thở tối đa đến khi mà cái đến cái giới hạn mà thể tích phổi tối đa này. Đấy, CPT. Et vous allez aider l'enfant à souffler sur toute la capacité vitale. Thế và hướng dẫn trẻ đến đây Voilà, luôn nhé. jusqu'au volume résiduel. Voilà. Et après, vous relâchez, Thả lỏng đây. vous laissez l'enfant respirer jusque là. Khi chúng ta đẩy đến sâu rồi thì trẻ sẽ tự hít vào. Bởi vì nó có một nguyên tắc là khí vào bằng cái khí ra. Đấy. C'est clair? Ouais. C'est bien avec ça. Ouais, nhiều. Et je relâche. Thả lỏng ra. Et je relâche. Ok? Ça, c'est aussi une technique pour la bronchiolitis, enfin pour la bronchiolite du Đấy, nourrisson. nó cũng là một kỹ thuật cho cái viêm xiết phế quản. Ok? Ok. Bien. La troisième technique maintenant, celle-ci. C'est une technique qui est pour la bronchite, pas du tout pour la bronchiolite. Nó sẽ cho là viêm phế quản chứ không phải là viêm tiểu phế quản nhá. Cái kỹ thuật thứ ba tuyệt đối là không cho viêm tiểu phế quản, vì là nó tác động khí hít vào mà. Nó tác động khí hít vào mà. Et regardez, je la fais souffler de la CPT jusqu'à la CRF. Đấy, thì sẽ từ cái CPT đến CFF, tức là cái đến bắt đầu cái hít thở ra tối đa này. Cái xúc đấy bắt đầu đến. Alors sur moi, ça va donner ça. Viêm tiểu phế quản. Này là viêm phế quản. Sẽ là như thế. Chez l'enfant, ça va donner ça. On augmente la cadence pour que ça soit plus rapide. On augmente la pression parce que là, il n'y a aucun risque de collapsus parce que c'est pas une bronchiolite. Chúng ta sẽ áp dụng cái được như thế, nhưng mà không có lịch dire là moins de collapsus. Oui, parce qu'une bronchiolite, si on fait vite des collapsus, alors que là, quand c'est qu'une bronchite, on n'a pas de problème de collapsus. Với những bệnh nhân mà viêm phế quản này thì sẽ không có nguy cơ mà bị gọi là xẹt cái phế quản ấy, cái nang ấy, nên là nó sẽ có thể làm cái ngâm này. Si vous soufflez comme ça de la CPT à la CRF, ça va bloquer, mais
il ne va pas y avoir de problématique puisque ce n'est pas une pathologie des petites bronches. Vous voyez? Tức là bệnh nhân thì không có vấn đề liên quan đến những cái tiểu phế quản nhỏ. Ça touche pas les Non, là, si c'est une bronchite, ça ne touche pas les petites bronches. Et donc on peut faire plus facilement cette manœuvre. Anh nói là nếu mà viêm phế quản nó sẽ không chạm đến các tiểu phế quản và chúng ta có thể làm cái nghiệm pháp này. La quatrième, Không parce có vấn qu'après đề il faut gì que vous về essayiez, xẹp. la quatrième manœuvre, c'est la toux provoquée. Cái technique thứ tư đó là liên quan đến kích thước. Thứ ba như thế nào? Bác ấy mới chỉ ấn thôi, chứ không biết là ấn vào cái thì nào như thế nào. Thì thở ra mà. Chạy tí lợn ra hết. Ấn tốc độ nhanh như này. Ấn nhanh lên thôi. Thì thở ra. Cứ nhanh như này thôi. Giống như cái kiểu hà hơi của mình ấy. Giống hà hơi. Đấy là dạo Trẻ đấy. sẽ tự làm. Để nó ho. Tức là cái đoạn đấy là đấm ở trên cao rồi. Để nó đẩy mạnh hơn lên. Khai vít. C'est rapide. Nhưng mà vẫn phải theo nhịp thở của trẻ em cơ. Vẫn phải theo nhịp thở. Ông được có. Ça va vite bloquer, c'est normal, ça va vite s'arrêter là. Parce que quand on fait des expirations forcées, on collabe les bronches. Et c'est un collapsus physiologique. Si vous le faites comme ça, j'ai un collapsus physiologique. Giống kiểu hỗ trợ C'est giúp Hà le thôi. volume de fermeture du Hà poumon. nhanh mạnh, đẩy dần mạnh lên. C'est bon? On enchaîne parce que après on va être en retard. Cái một là chậm. La quatrième Cái một là technique, thở c'est ra la toux. chậm. Thở ra dài chậm. Là, c'est la plus délicate. Parce que il faut déclencher la toux. Et pour la déclencher d'une manière efficace, il faut mettre l'enfant sur le côté, comme ça. Chúng ta để đây thế ạ. On pousse la tête légèrement en extension. On place le pouce en regard de la trachée. Chúng ta sẽ để cái tay trong khi khí quản các cái để tay. Puis on replace la tête en position physiologique. Et là, vous êtes dans une posture où vous allez attendre que l'enfant tousse. C'est un toucher trachéal. Nó là cái ho liên quan đến khí quản của trẻ. C'est-à-dire qu'il faut... Tay hơi kéo đầu của trẻ xuống và giữ một cái tay để ở dưới cằm và nhìn cái khí quản của trẻ, đẩy tay trên khí quản của trẻ và hơi cúi đầu một chút thôi. Đến khi nào trẻ ho, hơi chạm nhẹ. Au début, il faut surtout pas appuyer. Il faut toucher, rentrer en contact. Chạm thôi. Faites comme ça là. Juste contact. Oui, comme ça. Elle aime pas. Ở dưới chị ơi. Juste contact. Kia. Ouais. Ở dưới, Ouais. ở dưới. Mais delicate contact. Vous voyez? Très doux. Très doux. Et après, vous attendez. Trẻ nó sờ vào nó dễ bị ho. Nếu chị cứ thử sờ con, mấy đứa trẻ con Vous attendez. tại vì là lúc đó đầu nó sẽ bị kích thích hơn. Cho nên là sờ nhẹ. Just contact. Just contact. Trẻ nó dễ kích thích hơn. Just contact. Just contact.